Cùng Chúa, em sẻ chia. Đến hẹn lại lên, cứ đến mùa chay mỗi năm, thì sứ đoàn Teresa Hài Đồng Giê-xu giáo xứ Bắc Hà, lập lại hoạt động bác ái, nuôi heo đất đầy ý nghĩa và quen thuộc. Với chủ đề Cùng Chúa, em sẻ chia, chương trình diễn ra từ Chúa Nhật 2 tháng 3 năm 2025 đến Chúa Nhật Phục sinh 20 tháng 4 năm 2025. Hoạt động mời gọi mỗi bạn thiếu nhi, trang trí và tự tay nuôi những chú heo của mình bằng món ăn chính là sự hy sinh của em trong tinh thần bác ái mùa chay này. Ngoài ra các chú heo cũng được gửi về các giáo khu, hội đoàn, ca đoàn của giáo xứ Bắc Hà, cần thêm sự giúp đỡ của các ông bà anh chị em trong xứ. Sáng sớm hôm nay, thứ Bảy ngày 26 tháng 4 năm 2025, cùng với cha linh hướng du xe Kiều Hoàng An, các sơ, các anh chị huynh trưởng, giáo lý viên, các bạn ngành hiệp sĩ sẽ đại diện sứ đoàn, đi đến nhà thờ Gia Bắc thuộc giáo xứ Di Linh thuộc giáo phận Đà Lạt tổ chức một hội chợ cho các bạn nhỏ thiếu nhi ở đây, để các bạn nhỏ cũng sẽ cảm nhận được niềm vui trong hồng ân của Chúa, như chính chúng ta vậy. Giờ đây chúng ta cầu xin Chúa để xin Chúa luôn đồng hành dẫn tất cả các con trong chuyến đi sắp tới, để các con luôn cảm nhận được sự hiện diện của Thiên Chúa và Thiên Chúa luôn đồng hành và giúp chúng con lên đường cũng như trở về bình an. Chúng ta cùng nhau cầu nguyện. Con danh Cha và Con và Thánh Thần.